Phần bình luận của Tiêu Chiến tràn ngập sự khen ngợi, 200.000 tin nhắn cho thấy tình bạn sâu sắc của người hâm mộ. Đằng sau hơn 200.000 tin nhắn, xin đừng chết, là những ký ức đau thương của người hâm mộ và trải nghiệm chung của Tiêu Chiến về một cơn bão mạng. Từ sự cố 227 đến việc bị fan cuồng quấy rối, nhóm này đã kéo thần tượng của mình trở về từ cõi chết, biến tình yêu thành lời cầu nguyện giản đơn nhất. Em chấp nhận anh tăng cân và danh tiếng sụp đổ, nhưng anh phải sống. Khi việc săn đuổi ngôi sao trở thành cuộc chiến sinh tử, nó phản ánh thực tế tàn khốc của một ngành công nghiệp, khiến con người trở nên xa lánh, chỉ còn là những công cụ giao thông. Nếu bỗng nhiên có hơn 200.000 bình luận xuất hiện trong phần bình luận của ngôi sao bạn yêu thích, và họ không nói anh đẹp trai quá, hay thúc giục anh ấy ra mắt bài hát mới, mà toàn là xin đừng chết, bạn có thấy lạnh sống lưng không? Nghe có vẻ kỳ lạ, nhưng điều này thực sự đã xảy ra với Tiêu Chiến. Chuyện này bắt đầu từ năm 2020, khi sự cố 227 xảy ra, và nhiều người không phải dân săn sao có thể đã nghe nói đến. Chi tiết sự việc khá phức tạp, dù sao thì đó cũng là một cơn bão mạng lớn, và Tiêu Chiến từ trên trời rơi xuống đất. Cảm giác đó, theo lời của cộng đồng mạng, được gọi là cái chết xã hội. Quảng cáo của anh ấy biến mất, phim của anh ấy không thể phát sóng, và internet tràn ngập những lời lẽ chửi rủa anh ấy. Nó lớn đến mức mọi người thực sự muốn xóa sổ anh ấy khỏi trái đất. Một người bình thường hẳn đã gục ngã từ lâu rồi, nhưng anh ấy đã vượt qua, và cùng với anh ấy là cả một đội quân người hâm mộ hùng hậu. Hãy nghĩ mà xem, cùng người mình yêu bò ra khỏi làn đạn, liệu mối liên kết có còn như xưa? Giống như những người anh em đã từng trải qua chiến tranh, họ không chỉ yêu thương nhau mà còn cảm thấy như thể họ đang ở bên nhau. Vì vậy, những người hâm mộ này lo lắng, sợ rằng điều gì đó bất ngờ sẽ xảy ra và phá hỏng những gì họ đã dày công xây dựng. Trong tâm lý học, đây được gọi là rối loạn căng thẳng sau sang chấn, giống như bị cắn một lần, 10 năm sau mới biết sợ. Họ đã chứng kiến những gì internet có thể làm với con người, vì vậy họ vô cùng lo lắng về bất kỳ sự xúc phạm nào. Không chỉ trên mạng, điều đáng sợ hơn là những gì xảy ra ngoài đời thực. Có lẽ bạn không hiểu nổi, Sasang fan đáng sợ đến mức nào. Họ chẳng phải fan gì cả, họ chỉ là những kẻ bám đuôi. Tiêu Chiến đã gặp chuyện này nhiều lần rồi. Vụ việc trắng trợn nhất là khi có kẻ lấy cắp số chứng minh thư của anh và bí mật thay đổi giờ làm thủ tục chuyến bay, khiến anh bị kẹt ở sân bay giữa đêm khuya. Thử tưởng tượng xem chuyện đó kinh hoàng đến mức nào. Thậm chí còn có người bám theo anh suốt ngày đêm, thậm chí đến tận phòng khách sạn, dùng camera ghi hình anh qua khe cửa. Chuyện này chắc chắn sẽ khiến bất kỳ ai cũng phát điên. Hoàn toàn không có sự riêng tư, và họ luôn sống trong nỗi sợ bị theo dõi. Bên cạnh đó, công việc của anh ấy cũng khá nguy hiểm. Anh ấy từng đóng vai chính trong vở kịch Mộng Như Mộng, kéo dài gần 8 tiếng và kéo dài trong nhiều ngày. Vở kịch này tiêu hao rất nhiều sức lực cả về thể chất lẫn tinh thần, ngay cả người khỏe nhất cũng không thể chịu đựng được. Trước đó, một diễn viên tên là Vu Mộng Long đã gặp tai nạn khi đang quay một cảnh treo mình trên dây và ngã từ độ cao rất lớn. Tuy không có gì nghiêm trọng xảy ra, nhưng sự việc đã khiến cả cộng đồng người hâm mộ kinh hãi. Mọi người chợt nhận ra rằng những thần tượng mà họ ngưỡng mộ là lộng lẫy và xinh đẹp cũng có công việc nguy hiểm, và tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Những sự việc này chồng chất, sự căng thẳng trong lòng người hâm mộ càng thêm căng thẳng. Đúng lúc đó, Tiêu Chiến đăng một bài cập nhật tưởng chừng như rất bình thường lên Douyin, và bỗng nhiên, nỗi lo lắng tích tụ nhiều năm bùng nổ. Hơn 200.000 bình luận ùa về, tất cả đều giục giã anh phải giữ an toàn. Những bình luận như, ban công phải có lưới an toàn, đừng bao giờ ở một mình, làm ơn đừng trèo cao. Sự việc căng thẳng đến mức ai không biết chắc sẽ nghĩ anh đang đăng tin nhắn chia tay. Một số người tự hỏi liệu những người hâm mộ này có bị điên không khi liên tục đăng, đừng chết. Thật xui xẻo, nhưng hãy đặt mình vào vị trí của họ. Họ đã bỏ ra bao nhiêu công sức giúp một người nào đó thoát khỏi vực sâu tăm tối nhất, chứng kiến họ dần hồi phục và lấy lại thăng bằng, chỉ để rồi chợt nhận ra rằng mọi thứ có thể bị xóa sổ trong chớp mắt chỉ bởi một tai nạn nhỏ. Nếu là bạn, liệu bạn có sợ hãi không? Họ không nguyền rủa anh ta, họ đang cầu xin anh ta. Bởi vì thế giới thực quá nguy hiểm, và họ không thể làm gì, họ chỉ có thể dùng đến phương pháp ngu ngốc nhất này, xây dựng một bức tường ảo xung quanh anh ta trên mạng, như thể thêm vài tin nhắn, giữ an toàn, nữa sẽ thực sự xua tan nguy hiểm. Cuối cùng, đây không còn là fandom đơn thuần nữa. Ban đầu, ai cũng hâm mộ anh ấy vì anh ấy đẹp trai, diễn xuất giỏi, hy vọng anh ấy sẽ ngày càng nổi tiếng, giành giải thưởng và đạt đến đỉnh cao của cuộc đời. Nhưng sau khi trải qua nhiều chuyện, suy nghĩ của nhiều người đã thay đổi. Sự nổi tiếng hay diễn xuất kém cỏi không còn quan trọng nữa. Có một câu nói trong cộng đồng người hâm mộ đặc biệt đau lòng: tôi yêu bạn ngay cả khi bạn béo, tôi chấp nhận danh tiếng của bạn sụp đổ, và tôi sẽ ở bên bạn ngay cả khi bạn không nổi tiếng, nhưng bạn phải sống sót.
Những lời này nghe hoàn toàn không giống những gì người hâm mộ nói với thần tượng của mình. Chúng giống như những gì các thành viên trong gia đình nói với con cái sắp bước vào một hành trình dài. Sự thay đổi trong tư duy này thực sự khá thú vị. Từ việc muốn anh ấy trở thành một vị thần hoàn hảo, tôi đã trở thành một người chỉ muốn anh ấy trở thành một con người an toàn. Anh ấy muốn anh ấy ăn ngon, ngủ ngon, nghỉ ngơi khi mệt mỏi và không phải làm việc quá sức. Loại tình yêu này, như thể từ trên trời rơi xuống, đã trở nên chân thực hơn. Tất nhiên, sự cố này cũng phản ánh những vấn đề trong toàn ngành. Tại sao người hâm mộ lại lo lắng đến vậy? Bởi vì ngành công nghiệp này quá cạnh tranh, các thương hiệu luôn đòi hỏi sự hoàn hảo, chụp đủ kiểu ảnh, góc nhìn bạn trai, các nền tảng yêu cầu không có đánh giá tiêu cực và tuyệt đối không được phép sai sót, và đội ngũ sản xuất bị thúc đẩy bởi thời hạn, đôi khi lơ là các biện pháp an toàn. Mọi người đều coi anh ấy như một công cụ kiếm tiền, một biểu tượng thu hút lượt truy cập, dường như quên mất rằng anh ấy trước hết là một con người. Một người cũng trải qua mệt mỏi, đau đớn và sợ hãi. Khi người hâm mộ bắt đầu đồng thanh hô vang, xin hãy sống sót, họ không chỉ nói riêng với Tiêu Chiến, họ đang nói đến giới tài chính. Các nền tảng và công ty sản xuất đã nâng tầm anh lên hàng ngũ danh giá và đang ráo riết vắt kiệt từng giọt giá trị cuối cùng từ anh. Đừng đối xử với mọi người như máy móc và đừng chờ đến khi có chuyện gì tồi tệ xảy ra mới lên tiếng hay xin lỗi. Chẳng phải các biện pháp an toàn, tư vấn tâm lý và sắp xếp công việc hợp lý là những điều cơ bản nhất trong một ngành công nghiệp sao? Bản thân Tiêu Chiến hẳn cũng rất hoang mang khi nhìn thấy những dòng tin nhắn này. Anh ấy chỉ chia sẻ cuộc sống thường ngày của mình, vậy mà phần bình luận lại biến thành một màn cầu nguyện rầm rộ. Chắc chắn là có áp lực, nhưng hơn thế nữa, có lẽ là một cảm giác ấm áp. Suy cho cùng, hơn 200.000 người đã nói với anh ấy một cách đơn giản nhất: chúng tôi không muốn anh trở thành anh hùng, chúng tôi chỉ muốn anh được bình an và là một người bình thường. Như một câu trích dẫn được lan truyền rộng rãi trên mạng đã nói, thành công thường đến sau những khoảnh khắc đen tối nhất. Khoảnh khắc kiên trì ấy chính là lúc mọi người bỏ cuộc và bạn vẫn hiểu rõ mình đang theo đuổi điều gì. Trong ánh hào quang của ngành giải trí, những ngôi sao nổi tiếng thường trở thành tâm điểm của dư luận. Luhan từng phải đối mặt với những tin đồn thất thiệt vì sự nổi tiếng quá lớn của mình, và giờ đây Tiêu Chiến cũng rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan tương tự. Tuy nhiên, chúng ta nên tin rằng hầu hết người hâm mộ đều lý trí và sẽ không dễ dàng tin vào những lời đồn đại như vậy. Đồng thời, chúng ta cũng phải tự hỏi Tiêu Chiến xuất sắc đến mức nào mà lại liên tục bị chỉ trích và đồn thổi như vậy. Nói về Tiêu Chiến, người nghệ sĩ này chắc chắn đã chinh phục vô số người hâm mộ. Vậy, lý do thực sự khiến anh ấy được yêu mến là gì? Thành công không bao giờ là ngẫu nhiên, cũng như bùn lầy không thể tránh khỏi. Sự nổi tiếng của Tiêu Chiến vượt xa những gì có thể lý giải bằng ngoại hình. Một cái nhìn sâu sắc hơn sẽ hé lộ chiều sâu tiềm ẩn trong kinh nghiệm cá nhân và sự nỗ lực không ngừng nghỉ của anh. Tiêu Chiến sinh ra trong một gia đình khá giả, cha anh rất coi trọng việc nuôi dưỡng sở thích của anh. Từ nhỏ, Tiêu Chiến đã bắt đầu học hội họa và thậm chí còn thử sức với violin. Sau đó, anh thi đỗ vào Đại học Công nghệ và Kinh doanh Trùng Khánh với thành tích xuất sắc. Điều này có thể gây khó hiểu, chuyên ngành của anh dường như không liên quan trực tiếp đến diễn xuất. Vậy làm thế nào anh lại bước chân vào ngành giải trí? Khi còn đi học, Tiêu Chiến là giọng nam chính của dàn hợp xướng trường và tích cực tham gia nhiều buổi biểu diễn văn hóa trong và ngoài trường, giành được nhiều giải thưởng. Trải nghiệm này chắc chắn đã đặt nền móng vững chắc cho sự nghiệp giải trí sau này của anh. Giống như nhiều diễn viên khác, sự nổi tiếng của Tiêu Chiến bắt nguồn từ một vai diễn được chọn lọc kỹ lưỡng. Ví dụ điển hình là Trần Tình Lệnh, Đờ Ăn Têm, bộ phim anh đóng chung với Vương Nhất Bác. Tác phẩm này không chỉ thu hút người hâm mộ mà còn thu hút những kẻ xấu lợi dụng sự nổi tiếng của nó. Tiêu Chiến xuất hiện trên tạp chí song ngữ Trung Ý, One China, và được khen ngợi hết lời. Tạp chí nhận xét Tiêu Chiến đã phá vỡ khuôn mẫu của ngành giải trí, nói rằng giọng nói và phong thái của anh trong trẻo như suối nguồn, toát lên vẻ khiêm nhường và lịch thiệp của văn hóa nho giáo Trung Hoa. Anh không đến từ Hồng Kông, Đài Loan, Nhật Bản, Hàn Quốc, châu Âu hay Hoa Kỳ, mà là một chuẩn mực mới của ngành giải trí trong nước. Sự việc này đã gây xôn xao dư luận, đồng thời khiến nhiều người phải suy ngẫm về hình mẫu thần tượng mà chúng ta thực sự mong muốn. Một người giả tạo, luôn hào nhoáng và luôn đúng, hay một con người bình thường bằng xương bằng thịt nhưng cũng mắc sai lầm và mệt mỏi. Khi tình yêu của người hâm mộ đã trở nên quá khiêm tốn đến mức chỉ còn lại lời cầu xin, làm ơn, hãy sống sót, thì thời đại đây sau này có lẽ thực sự cần phải dừng lại và suy nghĩ.